Trời cao, mây trắng, nắng vàng, non xanh nước biếc ngỡ ngàng cỏ cây. Theo anh tôi đã đến đây, ngắm hồ màu trắng mà nghe ngất tình. Ui, thơ văn dữ ha. Xin được mượn bài thơ về Hồ Đại Lải để mở đầu cho video ngày hôm nay. Nhưng mà đây không phải là Hồ Đại Lải. Mời mọi người đến với hồ White Lake ở BC nha. Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Lily ơi đi thôi. Đây là kênh chia sẻ những chuyến đi, những trải nghiệm của gia đình mình cùng với con gái, tên bé là Lily. Hôm nay là một ngày cuối tuần đầu tháng 5, trời thì rất là đẹp. Gia đình mình hôm nay có hẹn với một anh bạn. Trước đây đã từng sống ở nhà mình 4 năm. Bây giờ thì anh ấy đã chuyển sang một thành phố gần đây để sinh sống và làm việc rồi. Thì bọn mình có dự định là hôm nay sẽ ra hồ gần nhà anh ấy, xong rồi thả thuyền này, câu cá, nướng thịt, nói chung là đi dã ngoại. Thì hôm nay mời mọi người đi cùng nha. Kamloops nằm ở khu vực trung tâm phía nam của tỉnh BC. Trong vòng vài tiếng lái xe thì bốn phương tám hướng toàn là những địa điểm thú vị. Nhà mình thì chủ yếu đi chơi bằng xe ô tô nên là việc sống ở Kamloops rất là thuận tiện. Hôm nay thì bọn mình sẽ đi cao tốc số 1, Highway 1 để đến một cái thành phố nhỏ tên là Blythe Bay, chỗ mà anh bạn mình đang sinh sống. Sau đó thì sẽ đến một cái hồ gần nhà anh ấy. Đây là cái con đường cao tốc chính nối xuyên suốt của tỉnh BC thì có chiều dài là 1047 cây số. Đường đi đến Blythe Bay thì toàn là ở ven hồ thôi nên là rất là đẹp. Khi mà đi đến gần nhà anh ấy thì có một cái công viên, gọi là công viên trước mặt hồ á, rất là xinh, mình rất là muốn ở đây luôn. Nhưng mà là bởi vì là có hẹn với anh và anh bảo là đến một cái hồ bé hơn rồi nước sẽ trong hơn và phù hợp với việc câu cá hơn, nên là bọn mình chưa có cơ hội để mà đến cái công viên này nè. Bên này thì thường văn hóa rất là đúng giờ, hẹn nhau mấy giờ là sẽ gặp mặt vào giờ đấy rồi như thế mà đi thôi, chứ không có việc là chờ đợi người này người kia lâu đâu ha. Thì anh này rất hay đi ra hồ nên là bạn cũng có thấy là trên xe của ảnh có cái thuyền á. Hôm nay thì nhà mình không có thuyền nên là sẽ đi ké với anh ấy thôi. Rồi bây giờ thì cùng đi ha. Bây giờ là bắt đầu vào địa phận hồ White Lake rồi nè mọi người. Thì khu vực thả thuyền là ở phía ngoài, nhưng mà bọn mình thì đi vào sâu hơn để tìm được những cái không gian mà nó riêng tư hơn cho việc là dã ngoại. Và đường đi vào bên trong sâu hơn thì khá là sốc nha. Nhưng mà khi mà đến nơi rồi thì hoàn cảnh rất là tuyệt vời. Ta-da! Tới nơi rồi mọi người ơi. Bây giờ thì mình sẽ tắt nhạc và cũng như là tắt tiếng một đoạn để mọi người có thể nghe được hết những cái âm thanh tự nhiên nha. Rất là yên ắng và riêng tư luôn. Thì hôm nay bọn mình sẽ nướng đồ ăn ở đây, sau đó là sẽ đi ra hồ câu cá này, ngắm cá này, rồi nói chuyện với nhau thôi. Anh bạn mình đây rồi, anh ấy là xuống cái bãi trước đấy để thả thuyền, xong rồi là chèo thuyền vào trong này đấy. Tại vì cái đường ngay ở đây thì là chỉ là để xuống thôi chứ không có cái chỗ mà thả thuyền xuống. Thì lý do mà mình không giới thiệu tên cũng như là bạn sẽ không thấy cận mặt là bởi vì ở đây là sự riêng tư rất là quan trọng. Thì trước khi mình làm video này mình đã phải nói với anh trước rồi là những cái hình ảnh mà thoáng qua như là lưng hay các thứ thì có ok không. Nếu mà không được thì mình cũng không được phép đưa lên đâu nha mọi người. Trong lúc mà bố đang chuẩn bị nướng đồ ăn thì hai mẹ con đã tranh thủ đi ra hồ để ngắm cá rồi. Mặt nước rất là trong, mình chỉ mải mê ngắm thôi nên là mình không có quay được trong lúc mình đang ở ngoài đấy. Rồi bây giờ thì cùng ăn trưa thôi. Tất cả đồ ăn thì là chuẩn bị trước ở nhà, xong rồi mang đến thì chỉ nướng thôi. Ăn uống nghỉ ngơi xong thì mọi người đi ra hồ câu cá. Mình thì không hợp lắm với môn này nên là mình ở lại đây nghỉ ngơi ngắm cảnh thôi. Lily thì cũng rất là thích ra để mà xem các bạn cá bơi lội ở dưới, nhưng mà cũng không được lâu lắm đâu nên là hôm nay cũng không có được một cái con cá nào hết.
Ở BC thì câu cá giải trí ở đâu thì cũng phải mua giấy phép câu cá nha mọi người. Theo ngày thì khoảng 10 đồng một người nếu là dân ở đây, còn nếu mà theo năm thì chỉ có 36 đồng thôi. Nên mà ai thường hay đi câu cá thì sẽ mua theo năm. Và cái sự ý thức và cái tự giác ở đây thì rất là cao. Người ta sẽ không có kiểm tra đâu, không có chốt kiểm tra hay gì hết. Nhưng mà ai muốn đi câu cá thì họ cũng phải tự động mua license, mua giấy phép. Và nếu như mình nhỡ mà có kiểm tra đột xuất mà không có thì sẽ bị phạt. Mình chưa bao giờ thấy ai kiểm tra cả, nhưng mà lúc nào cũng phải có giấy phép thì mới đi câu cá được ha. Nói đến ý thức và sự tự giác thì còn một điều dễ thấy nữa là không có xả rác bừa bãi bao giờ hết. Thì khi mà mình đi, mình sẽ dọn hết tất cả mọi thứ, rác rưới gì đấy thì sẽ mang về xe, rồi khi nào có thùng rác thì bỏ vào, chứ không có để là rác ở khu vực này đâu. Thì chỗ nào cũng thế hết, cho nên là người ta rất là giữ gìn cái sự sạch sẽ và ý thức chung cho cả cộng đồng. Đi ơi. Nào đi thầy đá tí đi. Một ngày đi dã ngoại ngoài trời thì người lớn sẽ được thư giãn nè, nói chuyện với bạn bè, ăn uống trong một khung cảnh rất là trữ tình ha. Còn con nít thì sẽ như thế nào? Thì mình thấy là sẽ được hòa mình với thiên nhiên, được nhìn ngắm và khám phá vạn vật sinh sống trong môi trường tự nhiên của chúng. Như là cá thì bơi lội dưới hồ, thỉnh thoảng nhảy lên mặt nước, chim thì hót trên cây. Mọi thứ cỏ cây hoa lá dưới góc nhìn và sự tò mò của trẻ con thì đều rất là hay ho. Và đặc biệt là sẽ giảm thời gian để dán mắt vào các thể loại màn hình nói chung ha. Mây đi đâu cũng trời đẹp. Trời cũng về chiều rồi nên là đi về thôi mọi người ơi. Thì trên đường về thì nhà mình có thấy cái đường sắt Thái Bình Dương Canada, nên là sẵn tiện nói luôn cho mọi người nghe về tuyến đường sắt này nha. Đây là tuyến đường sắt của Canada được xây dựng vào cuối những năm 1800, là tuyến đường sắt xuyên lục địa đầu tiên và có chiều dài trên 22.500 km. Thì cái tuyến đường sắt này nó chỉ cung cấp dịch vụ vận chuyển hàng hóa là chủ yếu thôi. Còn cái tàu hỏa mà về du lịch ấy, thì là một cái tuyến khác nữa. Lúc nào đấy thì mình sẽ nói đến cái tuyến tàu hỏa này sau. Đấy là cái trải nghiệm du lịch rất là tuyệt vời ở Canada. Tuyến đường sắt thì được xây dựng giữa miền đông Canada và tỉnh BC như là một điều kiện tiên quyết để mà tỉnh BC gia nhập vào Liên bang Canada. Thì khi mà nói đến chuỗi cung ứng toàn cầu thì mọi người sẽ biết là Bắc Mỹ là một cái nơi mà tiêu thụ nhiều nhất thế giới. Còn nơi sản xuất nhiều nhất thế giới thì những cái nước châu Á. Thì cái việc mà vận chuyển hàng từ những cái nơi sản xuất đến nơi tiêu thụ thì sẽ qua những cái tàu ở trên biển, băng qua biển Thái Bình Dương. Thường là những cái cảng hàng đấy sẽ cập bến ở bờ Tây của Canada và Mỹ, tức là ở mé ở Vancouver, cái cảng Vancouver ấy. Thì cái việc mà vận chuyển xuyên lục địa từ bờ Tây sang bờ Đông với một cái lượng hàng hóa lớn như vậy thì chỉ có là đường sắt mới có thể đảm nhiệm được cái việc đó thôi. Thì đây là cái tuyến đường sắt đấy, Canadian Pacific Railway. Và đây cũng là những cái hình ảnh sẽ khép lại video của ngày hôm nay. Nếu mà mọi người thấy hay thì mọi người nhớ thích cũng như là chia sẻ và đăng ký kênh. Điều đó sẽ tạo động lực rất lớn cho mình tiếp tục làm những cái biên tập những cái video cho mọi người xem. Mình thì đã đi du lịch cũng khá nhiều nơi ở đây rồi nhưng mà chưa có biên tập lại hết thôi. Thì lần sau mọi người muốn đi đâu, lên rừng hay xuống biển, nhớ để lại bình luận ở dưới và mình xem là nếu mà thích cái nào thì mình sẽ làm về cái đó trước hơn ha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại.